cư trú bất hợp pháp, và đã không có cho tụi mình nhận phòng. Suddenly out of the blue, just like a present from heaven, beautiful, wonderful you. The clouds disappeared and the birds started singing a beautifully wonderful tune. Chào mừng mọi người quay lại với kênh Thỏ đi thôi. Trước khi mà đến với tập mới của ngày hôm nay thì cho Thỏ tóm tắt lại tập trước một xí. Ở tập trước, Thỏ và mọi người đã cùng nhau đến tham quan một cái bảo tàng độc lạ và có một cái bộ sưu tập giải phẫu học hơi có phần đáng sợ một tí. Nó đã tồn tại cách đây 300 năm nhằm khai sáng tri thức cho người dân Nga. Sau đó thì mình có giới thiệu một cái quán mì ramen khá là ngon và nằm ở trung tâm. Và cuối ngày Thỏ đã đi xem phim qua cái máy bòm chiếu khổng lồ hàng top thế giới. Và hôm nay mời mọi người tiếp tục chuỗi hành trình 23 ngày khám phá nước Nga. Cụ thể trong tập này mình đã quay trở lại Moscow và đã gặp một cái sự cố khá là lớn. Mình đang có mặt ở ga Moskovsky tại Saint Petersburg để khởi hành trở về lại thủ đô Moscow. Lần này Thỏ vẫn chọn đi bằng tàu nhanh Sapsan. Thỏ cũng đã có hướng dẫn chi tiết về cách đi tàu giữa Moscow và Saint Petersburg ở tập 4. Bạn nào mà chưa xem hay là chưa nắm rõ thì có thể mở lại để ủng hộ Thỏ hen. Tàu ở Nga thì chạy khá là đúng giờ, nên là nếu như mà chưa đến cái giờ khởi hành á thì các bạn cứ ngồi chờ ở bên trong nhà ga cho nó ấm, bởi vì bên ngoài chỗ tàu sẽ không có chỗ để mà ngồi đợi, nó còn rất là lạnh nữa. Sau hơn 4 tiếng thì Thỏ đã quay trở lại thủ đô Moscow. Do là có quá nhiều hành lý nên là mình sẽ đặt taxi để về lại khách sạn. Ở Nga thì Thỏ thấy giá taxi qua app không có đắt đâu mọi người. Có thể đặt qua app Yandex.Go. Nếu mà thấy giá đang cao thì mọi người có thể thoát ra rồi đợi một xí rồi vô lại app. Đến khi nào mà mọi người thấy được khớp được cái giá tốt á, thì mọi người hãy bấm đặt. Cái anh taxi đợt này của Thỏ đi cũng khá là nhiệt tình. Ảnh kể là ảnh đến từ Kazakhstan. Lúc trước á, thì là ảnh làm nghề cướp bóc, nhưng mà bây giờ thì ảnh hoàn lương rồi. Nghe tới khúc này tự nhiên ráng ngang hen, nhưng mà ai cũng có quá khứ, quan trọng là mình biết quay đầu thôi. Cũng rất là nhiệt tình và dễ thương. Và khách sạn đợt này cũng chính là khách sạn mà mình đã review ở tập 1 luôn. Где ваш документ о регистрации из Санкт-Петербурга? Если отель вас зарегистрировал, они должны были выдать вам бумагу при выезде. Tôi đã đăng ký tạm trú với khách sạn ở Saint Petersburg và khách sạn đã đăng ký cho tôi, nhưng không có bất kỳ tờ giấy nào. Tôi đã đóng tiền để đăng ký tạm trú. Bạn không thể kiểm tra trên hệ thống à? Bây giờ tôi phải làm sao? Я не могу это проверить. Без этой бумаги вы находитесь здесь нелегально. Я не могу предоставить вам номер. Vậy bây giờ tôi phải làm sao? Tôi đã trả tiền khách sạn cho các bạn rồi mà. Я не знаю. Вы нелегал. Извините. Я не могу заселить вас. Извините. Theo cái đoạn ghi âm mà các bạn vừa nghe thì mình đã bị nhân viên lễ tân cáo buộc là cư trú bất hợp pháp và đã không có cho tụi mình nhận phòng. Vì mình không được phép quay phim nên chỉ có cái đoạn ghi âm khi nãy thôi. Đợt này thì tụi mình vẫn chọn ở khách sạn Beta Ismailov mà ở tập 1 mình có review. Bạn nào mà chưa xem thì có thể mở lại để xem, bởi vì phòng ở đây cũng khá là ổn và giá lại rẻ nữa. Quay trở lại câu chuyện thì khi mà mình đến check-in nhận phòng thì mình đã gặp một cái nhân viên lễ tân không có biết tiếng Anh. Mình thì cũng không có biết tiếng Nga nên là phải giao tiếp hoàn toàn là qua phần mềm dịch. Thì như các bạn nghe trong cái đoạn ghi âm thì cái cô nhân viên lễ tân ở Moscow yêu cầu là tụi mình phải xuất trình được cái tờ giấy đăng ký cư trú khách sạn ở Saint Petersburg thì cổ mới có thể làm thủ tục để mà cho tụi mình nhận phòng. Lúc này là mình hoàn toàn không hiểu và hình dung ra được cái tờ giấy đăng ký mà cái cô đó đề cập đến là tờ giấy gì, bởi vì khi mà tụi mình trả phòng ở khách sạn Saint Petersburg thì họ không hề đưa cho mình bất kỳ một cái tờ giấy đăng ký gì. Nhưng mà cái việc đăng ký tạm trú ở Nga thì trước đó mình có biết đến, bởi vì theo luật Nga, người nước ngoài khi mà cư trú trên lãnh thổ Nga thì bắt buộc phải đăng ký tạm trú khách sạn hay là chủ nhà mà bạn thuê
thuê sẽ phải đăng ký tạm trú cho bạn. Vì vậy mình cứ đinh ninh là khách sạn ở Saint Petersburg họ đã đăng ký tạm trú trên hệ thống cho mình rồi. Nhưng mà ở Moscow thì họ yêu cầu là phải có cái tờ giấy đăng ký tạm trú đó, nếu không thì mình chính là người cư trú bất hợp pháp. Các tập trước mình luôn nói với mọi người là chưa có một cái ngày nào mà mình không nhận được sự giúp đỡ từ người Nga, nhưng mà ngày hôm nay là một ngoại lệ. Ở bất kỳ đâu thì cũng sẽ có người này người kia. Chắc là hôm nay cái cô nhân viên này cổ đang có một cái chuyện gì đó không vui, nên là thái độ của cổ đối với tụi mình hoàn toàn không có được tốt. Cổ đã từ chối giải thích thêm bất kỳ một cái điều gì cho tụi mình không biết phải làm sao, mặc dù là tiền phòng đã thanh toán hết rồi. Cổ không quan tâm là tụi mình ở đâu rồi sẽ như thế nào. Hỏi gì á thì cổ cũng nói là tôi không biết, chừng nào mà có cái tờ giấy đăng ký đó thì tôi làm thủ tục check in cho bạn, còn không thì thôi. Lúc đó là tụi mình rất là hoang mang và sợ hãi. Tụi mình nghĩ là giờ phải ở đâu, rồi sắp tới sẽ phải ở đâu, vì nếu không có tờ giấy đăng ký cư trú đó thì chắc có lẽ là cũng sẽ không có ở đâu nhận tụi mình cả. Rồi mình nghĩ là hay là đến đồn cảnh sát để mà trình báo, hay là phải bắt tàu để mà quay ngược lại Saint Petersburg để mà lấy cái tờ giấy đăng ký cư trú đó. Nhưng mà liệu khách sạn ở Saint Petersburg họ thu tiền mình rồi, nhưng mà có khi nào họ quên đăng ký cư trú cho mình không, nên là trên hệ thống mới là không thấy. Và lúc tại khách sạn ở Saint Petersburg họ cũng đâu có đòi cái tờ giấy đăng ký cư trú ở Moscow đâu. Thì lúc đó tụi mình có gọi Zalo cho một cái bạn người Việt tại Nga đã mua vé tàu cho tụi mình và cho tụi mình thuê sim để mà hỏi cái tình huống này như thế nào. Thì ngay lập tức là bạn trấn an tụi mình, bạn nói là không sao đâu, cứ bình tĩnh. Mặc dù là sim của tụi mình thuê của bạn chỉ là sử dụng data mạng dữ liệu thôi chứ không hề có cước điện thoại, nhưng mà bạn hướng dẫn tụi mình là hãy tìm cái số điện thoại khách sạn ở Saint Petersburg và gọi cho họ, yêu cầu là họ gửi cái tờ giấy đăng ký cư trú đến cho mình. Bạn trấn an tụi mình là nếu khách sạn đã thu tiền đăng ký tạm trú cho mình thì chắc chắn là khách sạn đã phải đăng ký tạm trú rồi, nên là đừng có lo. Và tụi mình đã tìm được số điện thoại của khách sạn, nhưng mà lúc này thì lại lo, tại vì không biết là nhân viên khách sạn ở Saint Petersburg họ có nói được tiếng Anh không, hay là một chàng tiếng Nga nữa thì lại không biết phải giải quyết như thế nào. Thì rất là may luôn là khách sạn ở Saint Petersburg nhân viên họ nói tiếng Anh rất là tốt. Họ nói tụi mình là nhắn cái địa chỉ email qua cái phần mềm chat Telegram của họ, họ sẽ gửi cái bản điện tử của cái giấy đăng ký tạm trú đó qua cho tụi mình. Và khoảng 30 phút sau thì tụi mình đã nhận được cái tờ giấy đăng ký tạm trú bản điện tử. Thì tụi mình đã đưa cho một cái cô nhân viên khác, cái cô khi nãy nha. Thì cổ rất là vui vẻ và cổ nói là hãy gửi cái bản điện tử đó qua email của cổ, rồi cổ sẽ in ra rồi check in nhận phòng được thôi. Và tụi mình đã được nhận phòng. Nhưng lúc đó mình cứ thắc mắc là ủa tại sao khi mà ở khách sạn Saint Petersburg họ không có đòi cái tờ giấy đăng ký cư trú ở Moscow, bởi vì mình di chuyển từ Moscow đến Saint Petersburg mà. Lúc này các bạn sẽ thắc mắc là ủa sao không tra Google hay là sử dụng các phần mềm trợ lý AI để mà tham khảo. Thì mình cũng lưu ý thêm cho các bạn là ở Nga mạng mẽo rất là chập chờn, và có khi không, và không thể sử dụng phần mềm trợ lý AI như là ChatGPT hay là Gemini được, mà phải sử dụng thông qua chuyển đổi VPN. Thì sau khi mà mình tìm hiểu được thì cái tình huống của mình như thế này nè. Luật Nga quy định nếu tổng thời gian bạn có mặt trên lãnh thổ Nga tính từ ngày nhập cảnh đến ngày mà bạn bay về mà dưới 7 ngày thì bạn sẽ được miễn trừ xuất trình giấy tạm trú theo luật định. Ở đây là miễn trừ xuất trình thôi nha các bạn, chứ không phải là miễn đăng ký tạm trú. Khách sạn hay là chủ nhà mà các bạn thuê sẽ bắt buộc phải đăng ký tạm trú cho bạn. Thì mình ở Moscow từ ngày 1 đến ngày 6 nó vẫn nằm trong cái thời hạn dưới 7 ngày, nên là khi mà mình trả phòng họ không có đưa cái tờ giấy đăng ký tạm trú cho mình. Và đồng nghĩa khách sạn ở Saint Petersburg họ cũng không yêu cầu là phải xuất trình cái tờ giấy đó. Nhưng mà mình đã ở Saint Petersburg 11 ngày và quay trở lại Moscow là ngày thứ 17, thì lúc này đã trên 7 ngày theo quy định, nên để đăng ký được tạm trú tiếp tục ở Moscow thì họ phải có được cái tờ giấy đăng ký tạm trú ở Saint Petersburg của mình, thì mới có thể chứng minh được là cái chuỗi 11 ngày mà mình ở Saint Petersburg là hợp pháp
Nếu không á, thì sẽ xem như là cư trú bất hợp pháp và họ không thể cho mình ở khách sạn được, vì nếu mà bị phát hiện ra thì họ sẽ bị phạt tiền rất là nặng. Vấn đề nằm ở khách sạn ở Saint Petersburg, họ cũng không thể biết được là cái ngày mà tụi mình trả phòng tụi mình có di chuyển đến địa điểm tiếp theo hay không, hay là quay trở về nước, nên là họ đã không chủ động đưa tờ giấy đăng ký tạm trú cho mình, mà khi khách yêu cầu thì họ mới đưa. Nên tóm lại là bạn nào mà đi du lịch ở Nga trên 7 ngày và có di chuyển đến các nơi cư trú khác nhau thì các bạn phải chủ động đòi cái tờ giấy đăng ký tạm trú ở mỗi nơi mà các bạn lưu trú nha. Tờ giấy đó cũng chính là bằng chứng để mà khi các bạn xuất cảnh trở về nước thì hải quan có hỏi thì các bạn cũng có để mà trình ra. Có trường hợp là nhiều bạn không có lưu trú ở khách sạn mà thuê Airbnb hay là thuê chủ nhà riêng á, thì một số chủ nhà đã không có đi đăng ký tạm trú cho các bạn, nhưng mà họ vẫn nói dối là họ đã đăng ký tạm trú rồi. Nhưng mà khi ra hải quan thì họ coi trên hệ thống á, là không có, mà các bạn cũng không có cái tờ giấy đăng ký tạm trú để mà chứng minh luôn, thì các bạn sẽ bị buộc tội là cư trú bất hợp pháp và gặp rất là nhiều rắc rối. Nên là để chắc ăn thì nhớ là hãy đòi cái giấy đăng ký tạm trú này nha. Rút kinh nghiệm lúc mà trả phòng ở Moscow thì mình cũng đã đòi cái tờ giấy đăng ký tạm trú ở đợt trước lẫn cái đợt này luôn, để mình có cái bằng chứng là chứng minh cái chuỗi 23 ngày ở Nga của mình là hợp pháp, không có bị gián đoạn. Đồng thời là các bạn cũng hãy đăng ký tài khoản Telegram trước, bởi vì đây cũng chính là mạng xã hội được sử dụng phổ biến nhất ở Nga. Khi mà có việc gì thì các bạn có thể liên hệ qua đây với người bản địa để họ hỗ trợ cho mình. Mong rằng là qua bài học của Thỏ sẽ giúp các bạn sắp đi Nga tự túc có được cái kinh nghiệm để tránh cái rắc rối giống như mình. Và đồng thời thông qua video tụi mình cũng muốn gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến bạn người Việt đã hỗ trợ giúp đỡ tụi mình trong suốt chuyến đi khi mà tụi mình gặp những cái rắc rối này. Hôm nay thì Thỏ sẽ đến một cái tổ hợp công viên khu bảo tồn lịch sử kiến trúc ở Moscow. Ở Saint Petersburg thì đã có tuyết rơi, nhưng mà ở Moscow giữa tháng 12 rồi mà chưa thấy động tĩnh gì hết trơn luôn. Trước khi mà vào tham quan thì thôi tụi mình chui vô một cái chuỗi Rostic, chính là KFC gần cái khu vực này để mà ăn nhanh. Mọi người cứ vào các máy bán tự động, chọn cái món mà mình muốn ăn rồi chụp hình lại, rồi ra quầy đưa cho các bạn nhân viên là được. Đây chính là tổ hợp công viên khu bảo tồn lịch sử kiến trúc Tarisino. Ở nơi nào của Nga cũng khá là rộng lớn, như là ở đây nè, rộng đến hơn 400 hectare luôn. Vào khu vực công viên thì sẽ miễn phí, nhưng mà các công trình lịch sử bên trong công viên thì sẽ có giá vé riêng nha mọi người. Ở các công viên mà có hồ nước ở Nga thì mọi người sẽ bắt gặp rất là nhiều những cái con vịt vàng này. Nó là một cái loài chim trong họ vịt. Ở đây chia làm hai phe dành ăn nha, phe mấy bà vịt vàng và mấy bà bồ câu. Động vật ở đây thì nó dạng lắm mọi người, nó hay đi bộ lon ton để xin thức ăn từ du khách á. Ở đây họ bảo tồn động vật thiên nhiên lắm, chứ không phải là cứ chăn bắt rồi mần thịt ăn đâu. Khung cảnh ở đây rất là bình yên luôn. Mình nghĩ là bạn nào mà đi vào mùa thu hay là mùa hè thì chắc ở đây sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Chứ vào mùa đông thì khung cảnh nó sẽ hơi xơ xát và trơ trọi. Dưới hồ thì đang có một cái bầy vịt luôn, nhưng mà khác với mấy bà vịt khi nãy. Khi nãy là vịt vàng, lông của nó sẽ có màu cam, còn đây là vịt cổ xanh, là loài vịt hoang dã phổ biến và có số lượng đông đảo nhất tại các hồ nước Nga. Nhìn mấy ông bà vịt này là mấy bạn sẽ biết ngay là con nào là con trống mà con nào là con mái luôn. Cái con trống á thì nó sẽ có cái cổ màu xanh, cái thân của nó sẽ màu trắng và sọc nâu, còn con cái thì nó không có cái cổ màu xanh đâu, mà toàn thân của nó là màu nâu đốm. Mấy ông bà vịt này không có biết lạnh đâu nha,
Mình thì lạnh cống luôn. Ở dưới hồ thì cũng bắt đầu đóng băng mà chúng vẫn cứ thích tung tăng ở dưới đó vậy đó. Ở đây có một cái ống nhòm thời gian nè mọi người. Giờ đang là thực tại này nha. Giờ nhìn vô cái ống nhòm là ngược thời gian về quá khứ hồi xưa luôn. Nằm trong khuôn viên bảo tồn di tích này có một cái nhà thờ nhỏ. Trông nó cũng khá cũ kỹ á mọi người. Mà nó cũng kỹ thiệt, tại vì nó được xây dựng từ thế kỷ 18. Cái vùng đất này ngày xưa có một cái tên là Bùn Đen, thuộc sở hữu của nhiều quý tộc. Bước ngoặt là vào năm 1775 thì nữ hoàng Catherine Đại Đế trong một lần du ngoạn đã bị hớp hồn bởi cái cảnh sông hồ thơ mộng tại đây. Nên là bà đã quyết định là chi tiền mua lại toàn bộ khu đất và đổi tên thành Saraceno, nghĩa là thuộc về nữ hoàng, và lên kế hoạch xây dựng một cái siêu dinh thự mùa hè để khi mà bà đến Moscow công tác thì bà sẽ lưu trú tại đây. Nhưng mà Catherine Đại Đế chưa có ở đây một ngày nào luôn. Các công trình cung điện mà các bạn thấy ngày nay thì chỉ mới được xây dựng và trùng tu lại từ năm 2007 thôi. Trong suốt 200 năm thì nơi này hoàn toàn là bị bỏ hoang. Nữ hoàng Catherine Đại Đế ban đầu là giao toàn cái quyền xây dựng cho một cái vị kiến trúc sư. Ông mất 10 năm ròng rã, đổ mồ hôi, nước mắt và cả tiền bạc cá nhân để mà xây dựng một cái quần thể gồm nhiều tòa nhà nhỏ mang tính kết nối hài hòa với lại thiên nhiên. Nhưng mà khi mà nữ hoàng bất ngờ đến thị sát thì bà đi dạo qua các phòng ở phía bên trong chưa đầy một tiếng, chê bai là căn phòng quá tối, trần nhà thì quá thấp, ngột ngạt như là một cái hầm mộ, và ra lệnh là phá dỡ ngay lập tức. Vị kiến trúc sư này đã bị cắt đứt tước quyền hành nghề và rơi vào một cái cảnh bần cùng. Sau đó thì nữ hoàng giao lại cái việc thiết kế và xây dựng dinh thự này lại cho học trò của ông, và ra lệnh là đập bỏ sang phẳng cái cung điện cũ đi để làm lên lại một cái cung điện mới. Nhưng mà khi cung điện sắp hoàn thiện thì nữ hoàng đột ngột qua đời. Con trai của bà là Sa Hoàng Bâu I là một người vốn rất là ghét mẹ mình, đã ra lệnh là cắt toàn bộ ngân sách và cấm xây dựng tiếp, khiến cho nơi này bị bỏ hoang từ đó. Đây chính là chân dung của hai vị kiến trúc sư ngày xưa. Công trình này có tên gọi là tòa nhà bánh mì vì cái hình dáng bên ngoài của nó trông giống như là một cái ổ bánh mì. Và các bạn để ý sẽ thấy một cái họa tiết trên tường có hũ muối bằng đá trắng, biểu tượng cho sự hiếu khách của người Nga. Theo cái bản thiết kế ban đầu ngày xưa thì nơi đây được xây dựng để phục vụ toàn bộ nhu cầu ăn uống, tiệc tùng và hậu cần cho nữ hoàng cùng đoàn tùy tùng khi mà bà đến đây để nghỉ hè. Theo bản vẽ cũ thì nơi đây sẽ bao gồm hệ thống bếp, hầm chứa lương thực và là nơi ở các gia nhân. Nơi đây sẽ có hệ thống hành lang dưới lòng đất nối tòa nhà bánh mì này với lại cung điện chính. Để mà vào tham quan các công trình này thì mọi người sẽ không có vào bằng cửa ở mặt đất mà sẽ vào tòa nhà chính này và đi xuống lòng đất. Giá vé tham quan lúc mà Thỏ đi sẽ là 750 rúp. Chúng ta sẽ đi qua cái khu vực bên phải để tham quan tòa nhà bánh mì trước nha. Trước khi mà bước vào đây á, thì mình nghĩ là nơi đây sẽ tái hiện lại theo như cái bản vẽ ngày xưa là hệ thống bếp hay là hầm chứa lương thực. Nhưng mà không, hiện tại thì bên trong cái khoảng sân máy kính này người ta đã xây dựng thành một cái phòng hòa nhạc. Nhờ cái cấu trúc tường gạch vuông vức xung quanh, âm vang tại đây đạt được chất lượng điểm 10, biến cái nơi này thành một trong những cái sân khấu biểu diễn nhạc cổ điển và nhạc kịch danh tiếng nhất Moscow. Tầng 1 và tầng 2 của tòa nhà cũng biến thành nơi triển lãm trưng bày nghệ thuật. Phút này là làm trò khùng trò điên gì nè trời. Ta đang lạc vào mê cung, thả ta ra, thả ta ra. Nó không phức tạp như mình nghĩ.
mỗi một cái triển lãm nghệ thuật ở đây sẽ thường xuyên thay đổi, lúc thì sẽ là cái chủ đề này nhưng mà lúc thì sẽ là cái chủ đề khác. Ở đây có một cái cô nhân viên triển lãm rất là dễ thương luôn. Bữa kia mình lại cái chỗ này chơi đi vui lắm. Bữa nói là giờ con thi với lại cái con gấu Nga này nha, coi là ai mạnh hơn ai. Heo cưa lừa sẽ không thợ nào khỏe. Con gấu Nga này nó nói là không biết là đứa nào khỏe, chứ tôi thấy là con thỏ này về ăn cơm thêm đi. Nhưng mà tôi thấy bà kéo là tôi thấy chán quá trời chán luôn. Còn đây là không gian của cung điện chính. Đây chính là tàn tích của nền móng cung điện cũ mà Catherine Đại Đế đã cho đập bỏ không thương tiếc vào năm 1785. Chắc bên trong đang có trường học nào đang tổ chức sự kiện nên là có hẳn những cái bảng trang. Khu vực cầu thang này cũng khá là đẹp nên là có rất là nhiều cô dâu chú rể đến đây để chụp ảnh cưới. Đây là sảnh Thorai, có những cái chiếc đèn chùm pha lê khổng lồ mạ vàng rất là tinh xảo luôn. Đây cũng là một trong số ít căn phòng lộng lẫy ở đây. Hiện nay thì các phòng ốc bên trong đại cung điện này đã được trưng dụng làm không gian bảo tàng cao cấp. Nơi đây sẽ lưu trữ các bộ sưu tập trang phục hoàng gia, trang sức, gốm sứ và đồ dùng sinh hoạt của các sa hoàng thế kỷ 18-19. Ở phía khu vực bên ngoài này cũng còn rất là nhiều tàn tích bị san phẳng và bỏ hoang. Cây cầu này cũng là một cái tàn tích ngày xưa. Thì theo như cảm nhận riêng của Thỏ thì khu vực tham quan cung điện ở bên trong nó cũng ở mức bình thường thôi, nó cũng không quá đặc sắc. Nếu như mà các bạn đã coi các cung điện tại Saint Petersburg ở các tập trước của mình á, thì thấy là nơi này nó thiếu một cái không khí của lịch sử và thiếu đi một cái hồn. Bởi vì cũng dễ hiểu thôi, vì nơi này thực chất đã bị bỏ hoang mà. Đã có sa hoàng hay là nữ hoàng nào sinh sống tại đây một ngày nào đâu. Bên trong thì đa số là không gian triển lãm trưng bày, nên cái cảm giác đi vào đó sẽ có cảm giác giống như là mình đi vào trung tâm hội nghị triển lãm hơn là mình đi tham quan cung điện. Đa số người dân Nga đến đây không phải là để tham quan khu vực bên trong, mà chủ yếu là đi dạo, picnic và tận hưởng cái không gian lãng mạn thơ mộng ở khu vực bên ngoài này. Cảnh vật ở đây mặc dù là vào mùa đông nhưng mà nó cũng có một cái vẻ đẹp rất là riêng. Theo Thỏ thấy thì nó như là một bức tranh vẽ, cảm giác rất là bình yên. Ở đây họ có để cái bảng là vui lộc không cho chim vịt ăn bánh mì, vụn bánh mì, bánh quy á mọi người. Nó là cái việc mà cho vịt, chim ăn bánh mì là đang hại chúng đó nha. Bởi vì họ giải thích là các sản phẩm từ bột mì, bánh ngọt là loại thức ăn lạ lẫm và không tự nhiên đối với các loài chim. Bánh mì sẽ nở trương ra và làm tắc nghẽn dạ dày của chim. Muối, men và các chất khác có trong bánh mì sẽ gây ra cái hiện tượng lên men và làm cho cơ thể chúng bị quá tải muối. Điều này dẫn đến ngộ độc, gây ra những đau đớn, bệnh tật và thậm chí là làm chết các loài chim. Do chế độ ăn uống sai cách, chim không nhận được các chất cần thiết cho quá trình di cư và sinh sản bình thường, khiến chúng phát triển nhiều cái loại bệnh tật khác nhau và xuất hiện các đột biến. Nên là mọi người có đến đây thì đừng cho chim ăn bánh mì nha.
2 thì mình sẽ ra lại phố cổ Abat mà ở tập 1 mình có đến, nhưng mà vào ngày thường thì nó khá là vắng. Hôm nay là ngày cuối tuần thì không biết là khung cảnh nó có khác hay không ha. Mà mình sẽ gợi ý một cái nhà hàng nằm trên phố Abat đó cho mọi người. Mọi người ráng coi tới cuối clip nha. Khắp đường phố ở Nga và đặc biệt là chặng tàu thì mọi người sẽ thấy có rất là nhiều nghệ sĩ đường phố chơi nhạc rất là hay. Phố Abat vào ngày cuối tuần là một cái khung cảnh khác bọt hoàn toàn so với ngày thường luôn các bạn. Nên là bạn nào mà có đến Moscow mà muốn ra phố Abat chơi thì có thể xếp vào cái ngày cuối tuần nha, để nhộn nhịp hơn nhiều, chứ ngày thường như ở tập 1 mọi người xem nó vắng lắm. Mình thấy là mọi người xếp hàng dài nên là cũng tò mò. Hóa ra là chỉ để chụp hình với cái cân quả quýt này thôi nè. Là khi mà mình đứng lên cái cân thì nó sẽ hiện ra làm nặng tương đương bao nhiêu cái quả quýt, mà người Nga họ rất là dễ thương luôn. Mình không hiểu sao là có thể xếp hàng dài khủng khiếp chỉ để check in cái này thôi á mọi người. Mọi người không có tưởng tượng được đâu là cái hàng này nó dài, chắc là phải xếp hàng 1 đến 2 tiếng thì mới có thể check in được cái này á. Tính ra là cũng hơi ngon hú nhưng mà dễ thương nha. Tối nay thì mình sẽ ăn tối tại một nhà hàng châu Á. Đồ Nga thì mình ăn suốt những cái ngày đầu rồi. Ăn ít thì nó ngon, nhưng mà vì mình là người châu Á mà mọi người, nên là ăn nhiều nó sẽ hơi ngán. Và luôn luôn là mình muốn ăn đồ châu Á. Nhà hàng này nằm ngay cái phố Abat luôn nên hầu như là không có bàn. Các bạn phục vụ đã từ chối nhận khách vì nói rằng là các bàn ở đây đã được đặt đứng tối rồi. Nhưng mà khi thấy tụi mình cứ loay hoay không biết là sẽ thay thế bằng cái địa điểm nào khác, thì bạn có hỏi tụi mình là đến từ đâu. Tụi mình nói là tụi mình đến từ Việt Nam. Thì bạn nói là ok thôi, để tôi cố gắng sắp xếp cho các bạn một cái bàn nha. Giờ bạn đi dạo và 15 phút sau quay lại thì tôi hứa là sẽ chừa cho bạn một cái bàn. Và khi tụi mình quay lại đúng là bạn đã chừa sẵn bàn cho tụi mình rồi. Mình gọi một phần miếng Hàn Quốc và một phần tôm nhum ăn kèm với cơm. Đồ ăn ở đây theo Thỏ khá là ngon và hợp khẩu vị của mình. Giá cả cũng hợp lý, chỉ tốn khoảng 1.500 rup. Cái giá khá rẻ so với mặt bằng trên cái con phố này nha mọi người. Ở tập sau cũng là những cái ngày cuối cùng của Thỏ ở Nga. Thỏ đã đến tham quan một cái bảo tàng khoa học hiện đại rất là hay và thú vị, ít khách du lịch biết đến. Khi mà đến Moscow, ở đó mình đã gặp một cái nhà khoa học rất là dễ thương và nhiệt tình. Và Thỏ cũng đã đến một cái khu tổ hợp, công viên, bảo tàng, công trình lịch sử khác ở Moscow. Nơi đó có cung điện gỗ không có một cây đinh đóng nào hết, và ngôi nhà nhỏ của Peter Đại Đế cùng với cảnh thiên nhiên thơ mộng. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, để lại một bình luận bên dưới, hãy chia sẻ đến bạn bè, người thân để cùng xem video của Thỏ, và đặc biệt cho mình một subscribe, đăng ký kênh để tạo động lực cho mình nha. Và cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo của mình. Thỏ đi thôi. Bunny on the go. Let's go. A frozen lake like a silver mirror reflects the pink and golden sky. A stranger waves from across the courtyard. We share a laugh, I don't know why. Hot coffee warm in both my fingers. A little cafe tucked in snow.